Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là cơn ác mộng Hắc-Ta mang đến Clover trong 40 chương đang dần đi đến hồi kết. Ở tuần này, Black Clover 272 là những hương vị tươi vui về quá trình luyện tập và phát triển sức mạnh của Asta lẫn Juno. Một vài thông tin thú vị về quá khứ của Nurse đã xuất hiện. Giả thiết đoàn phó phiên bản đã chết ngày càng trở thành sự thật. Ngoài ra thì ở cuối chương Asta có vẻ đã lĩnh hội được những gì tinh túy nhất từ khóa huấn luyện. Ok, hãy cùng đến với màn phân tích bình luận chương 272 manga Black Clover của Anime Wiki nhé anh em. Ở đầu chương, bối cảnh câu chuyện thay đổi một chút khi trong lúc Asta miệt mài tìm cách giao lưu phối hợp với ác ma thì Juno đang tích cực tay quay một mình. Trước mặt cậu là một vách đá đầy dẫy những đòn tấn công. Đây là thiệt hại từ cùng một chiêu thức. Có lẽ Juno đang phát triển một kỹ năng mới cho trận chiến với Zenon sắp tới, một sự đối nghịch thú vị. Nếu Asta liên tục trải qua các trận chiến cùng đồng đội và giành chiến thắng bằng cách vượt qua giới hạn hết lần này đến lần khác, thì ở Juno, đó là sự đơn độc của một thiên tài xuất chúng. Cậu thậm chí đã tự lên kế hoạch để đánh bại Zenon bằng cách cho Bell ẩn mình trong cỏ bôn lá tích tụ ma pháp, còn bản thân thì lao vào khổ luyện. Tuy nhiên, tình bạn và tinh thần đoàn kết là thông điệp đẹp nhất của Black Clover. Người sẽ đồng hành cùng Juno trong khoảng thời gian luyện tập còn lại đã xuất hiện, đó chính là Langris, gương mặt ít ai ngờ đến. Sau vài câu khịa nhau, cựu đoàn phó đi thẳng vào vấn đề là anh ta muốn giúp đỡ Juno luyện tập cách chiến đấu với ma pháp không gian của Zenon. Anh có lòng thì em có rượu. Lời đề nghị được chấp nhận và đó là tất cả những gì Tabata cho chúng ta biết về quá trình chuẩn bị của con cưng Juno. Nếu nhìn tổng quan về 3 trận chiến của Noel, Asta và Juno trong chuyến đột kích Space lần này, thì theo quan điểm của tớ, kèo Zenon là khó chơi nhất. Đầu tiên, khác với Dante và Vanica, Zenon thuộc thành phần hay làm ít nói. Hắn thường tập trung kết thúc trận chiến nhanh nhất có thể, chứ không dây dưa vui đùa như Dante và Vanica. Điểm đáng sợ thứ hai là nếu Asta đã hiểu khá rõ sức mạnh của Dante, Noel cũng biết về ma pháp của Vanica, thì sức mạnh ác ma của Zenon vẫn là bí ẩn. Hắn được biết là có thể sử dụng ma pháp không gian và cốt ma pháp, nhưng trạng thái đứng hình này của Juno hoàn toàn chưa có câu trả lời. Chưa dừng lại ở đó, trong trận chiến tại Kim Sắc Nhật Xuất, chúng ta đã thấy khả năng phòng thủ lẫn tấn công đáng sợ của Zenon. Trong trạng thái đồng hóa tinh linh, Juno đã không thể phá vỡ những khúc xương vì tốc độ tái tạo của nó còn nhanh hơn cả tốc độ phong hóa. Ngoài ra, những chiếc xương của Zenon còn bảo vệ hoàn toàn cơ thể hắn trước các đòn tấn công từ xa. Hy vọng rằng chiêu thức này của Juno là thứ sẽ quyết định kết quả của trận đấu sắp tới. Ở một diễn biến khác, khóa huấn luyện đồng hóa ác ma của Asta vẫn chưa có tiến triển, răng môi lẫn lộn mất luôn cả hắc hình. Asta và Libe đầy thương tích nằm xót xa cho số phận tanh cơ không có giáp. Trải qua vô số trận chiến, Asta nhận ra Nash quá mạnh mẽ. Ngay cả khi anh ta chi nghiêm túc khi giao chiến, Asta vẫn không thể tìm ra được một tia hy vọng để chiến thắng. Hơn nữa, từ khi khế ước thành công với Libe theo chế độ có phúc một thằng hưởng, có họa hai đứa chịu. Dù chưa đồng hóa được với nhau, nhưng nếu Asta bị thương trong khi sử dụng hắc hình thì Libe cũng chịu tổn thất tương tự. Đây là một thông tin rất thú vị. Nếu nó cũng xảy ra với những ám chủ khác thì trong trận chiến tại biên giới Space, Lucifer cũng đã bị trọng thương. Cậu đã thương thì muốn làm người thường cũng không được. Đang hoang mang không biết phải chiến đấu như thế nào thì từ đâu lại xuất hiện một giỏ bánh kẹo có khả năng hồi phục thể lực và chữa lành vết thương. Nó rất giống với những món Chami chế biến, nhưng theo Nash, đây là đồ ăn do lực lượng kháng chiến Space tạo ra bằng ma pháp, một khả năng rất đặc biệt. Ở Clover chỉ có duy nhất Chami có thể làm điều đó. Lẽ nào một người lùn khác đang ở Space chăng? Hộp bánh kẹo này cũng chứng tỏ rằng Nash có mối quan hệ nhất định với lực lượng chống Hắc Tam. Có thể anh ta quen biết cả Raph, và đó là lý do vì sao Nash biết về thân thế hoàng tử của Juno. Có cảm tưởng là cả thế giới đều ở trong lòng bàn tay của ông anh mắt híp này rồi anh em ạ. Ăn no nê xong, Asta chợt nảy ra sáng kiến nhằm làm tăng khả năng giao lưu phối hợp với Libe. Đó là cõng nhau lên lưng, kiểu lưỡng long nhất thể trong Dragon Ball đấy anh em. Nói ngu thì thằng bạn lại tự ái. Với kinh nghiệm nhiều năm ăn đòn, Libe quay mặt đi chỗ khác và lẩm bẩm điều gì đó chỉ có một mình cậu ta hiểu. Các bạn có hiểu cái cảm giác đấy không? Các bạn có hiểu cái cảm giác đấy không? Chứng kiến phút giây vô tư của các bạn trẻ, đoàn phó ngậm ngùi nhớ về quá khứ. Một đoạn hội thoại giữa Nuts và anh trai của anh ta xuất hiện. Chỉ 2 câu ngắn gọn, nhưng chúng ta đã tưởng tượng ra phần nào về câu chuyện quá khứ. Vậy là hai đứa trẻ trong bức ảnh này là Nuts và anh trai của anh ta. Nếu người em cởi mở, yêu màu tím thích màu hương, sẵn sàng vì quê hương đất nước đến Space do thám,
thì người anh trai lại yêu tự do và thích cuộc sống cho riêng bản thân mình. Sau nhiều năm núp lùm ở Space, Nurse trở về Clover với ma pháp và tính cách hoàn toàn khác quá khứ, lại còn nói anh của ngày xưa chết rồi. Dựa vào cách đoàn phó nói chuyện với các thành viên hát bộc ngu thì anh ta cũng yêu thích sự tự do và là người chỉ biết đến bản thân mình. Đó là tính cách của người anh trai tóc trắng trong tấm ảnh này. Trước đây chúng ta cũng từng thấy William có biểu hiện tương tự, tức là một cơ thể nhưng hai tính cách, hai ma pháp hoàn toàn khác nhau. Vì thế rất có thể Nurse và anh trai của anh ta đã trở thành một, hoặc người anh đã sử dụng một cấm thuật nào đó để hoán đổi hay tái tạo lại ngoại hình giống với em trai mình để tiện cho việc trả thù Hắc Tam. Thế nhưng tớ lại thấy thích Nurse phiên bản cô độc và lạnh lùng này hơn anh em ạ. Làm gì có đoàn phó nào mà dám đe dọa 4 đoàn trưởng Clover cùng một lúc chứ, nhỉ? Quay trở lại với chương 272, thời gian giải lao ăn miếng bánh uống chén trà đã hết, mới vài đường quyền mà đã 2 ngày trôi qua. Asta nhanh chóng trở lại luyện tập, nhưng lần này sẽ khác, bởi theo Nurse, đây là cơ hội cuối cùng. Nếu không vượt qua thử thách, anh ta sẽ giết Asta ngay tại đây. Game lỗi rồi anh em ạ. Trước đó thì nói là nếu khế ước thất bại sẽ giết, giờ đồng hóa thất bại cũng đòi giết nữa. Chơi với ông này nguy hiểm phết. Không phải dân Việt Nam nhưng nói là làm. Nurse thi triển một trường ma pháp. Đây có lẽ là chiêu thức mạnh nhất anh ta sở hữu với bộ giáp này. Một màn đen xuất hiện che giấu hoàn toàn tầm nhìn đối thủ. Nó thậm chí còn che giấu cả ki của Nurse. Vô số cánh tay mọc ra và bắt đầu quá trình nhồi hành cho Asta. Trước đây khi lần đầu gặp Asta, đoàn phó rất kỳ vọng vào tiềm năng của cậu bé, nhưng giờ đây anh không giấu được sự thất vọng và cảm thấy hổ thẹn với bản thân mình. Trước ranh giới sinh tử, hàng loạt suy nghĩ chạy dọc trong đầu Asta và Libe. Họ không thể chết ở đây bởi lý tưởng của đảng còn dang dở. Đó là tiêu diệt Lucifer, kẻ đã giết chết người phụ nữ đẻ con mà không nuôi, nhưng lại đi nuôi đứa con mình không đẻ, Lysita. Một ánh sáng bùng lên, đôi mắt của Asta biến đổi, dường như ở ranh giới của cái chết. Cả Asta và Libe đều đồng lòng hướng về nhau, nên họ đã hợp thể thành công. Chương 272 chính thức kết thúc ở đây. Như vậy là con mắt này đã báo hiệu bước đột phá sức mạnh mới của cặp đôi beta, nhưng rất có thể trong chương sau chúng ta sẽ không được chứng kiến nó. Thay vào đó, bối cảnh câu chuyện sẽ chuyển sang quá trình luyện tập ma pháp tối thượng của nhóm Noel và trạng thái mới của Asta sẽ được tiết lộ trong trận chiến với Dante sắp tới. Đó là kịch bản không quá lạ lẫm phải không nào? Bên cạnh đó, trước kia khi Lysita xuất hiện, tớ đã từng nhắc đến vấn đề dòng thời gian phi logic của Black Clover. Chính điều đó khiến cho những dự đoán và giả thuyết của Enemeriki đi vào lòng đất. Nhưng có một trường hợp mà tớ chưa bao giờ nghĩ đến và chỉ biết về nó khi tham khảo các trang web nước ngoài. Một giả thuyết hết sức thuyết phục và thú vị. Đầu tiên, 16 năm trước Zenon đã tấn công gia đình Juno trong bộ dạng này và 16 năm sau hắn vẫn như vậy. Có nghĩa là cũng giống như Dante, hắn ta sở hữu khả năng không thể lão hóa. Nhưng thứ khiến tớ chú ý nhất là ở thời điểm oanh tạc gia tộc Green Barrier, khuôn mặt của Zenon đã có những đường kẻ tượng trưng cho khế ước với ác ma, tức là ở thời điểm đó hắn ta đã là một ám chủ. Thế nhưng 16 năm sau, trong chương 231, Dante lại hỏi Zenon đã quen với sức mạnh ác ma chưa, ngụ ý rằng hắn mới trở thành ám chủ gần đây và chưa quen sử dụng sức mạnh mới. Điều đó cũng tương tự như Asta hiện tại. Trong cuộc đột kích hoàng gia 16 năm trước, Zenon mang theo 4 thuộc hạ, hai trong số chúng là những kẻ đã hủy diệt kim sắc nhật xuất 16 năm sau, đó là Garderois và Foya. Chuyện sẽ chẳng có gì đáng nói nếu trong wiki hồ sơ nhân vật của Garderois, hắn ta năm nay mới 26 tuổi. Một cảm giác rất là muốn nàn ý phải không nào? 16 năm trước thanh niên này đã càn quét một đế chế, nhưng lúc đó hắn chỉ mới 10 tuổi. Một đứa nhóc 10 tuổi trong Black Clover có ngoại hình thế này là điều không thể xảy ra. Dựa vào những điều đó, tớ nghĩ rằng rất có thể sức mạnh ác ma của Zenon không chỉ đơn thuần là chi phối không gian, mà nó còn có thể chi phối cả thời gian, theo cái cách mang Hắc Tam trở về quá khứ hoặc đến tương lai. Chỉ có một câu trả lời hợp lý nhất giải thích cho Garderois phiên bản 10 tuổi này, đó là hắn đã cùng với Zenon trở về quá khứ và tấn công vương quốc Space. Điều đó cũng giải thích vì sao có nhiều mốc thời gian cũng như sự kiện khó hiểu liên quan đến toàn bộ câu chuyện Black Clover. Bởi nếu có một người trở về và tác động đến quá khứ, họ sẽ viết lại hoàn toàn tương lai. Như chúng ta được biết, Lysita là người phụ nữ mang sức mạnh kỳ lạ và phải sống tách biệt với xã hội. Thời điểm Lysita gặp Libe là sau khi cô bỏ Asta ở lại nhà thờ Hage, tức là nó nằm trong khoảng 15 năm trước so với mốc thời gian hiện tại. Đó cũng là khoảng thời gian Zenon đột kích vương quốc Space, có nghĩa là nếu hắn ta từ tương lai trở về quá khứ, thì ngay lúc ấy dòng lịch sử đã bắt đầu được viết lại. Vì Zenon tấn công hoàng gia nên Juno mới bị mang đến Hage. Vì Juno đến Hage gặp gỡ và thúc đẩy Asta nên cậu nhóc mới nhận được cỏ 5 lá và gặp gỡ được Libe vân vân và mây mây. Đó là hàng loạt những chuỗi sự kiện kéo theo và dẫn đến câu chuyện hiện tại.
Dù sao thì đó cũng là một giả thiết thú vị và tớ rất muốn nó trở thành sự thật bởi những dẫn chứng đều vô cùng xác thực. Trong những video sau tớ sẽ nói kỹ hơn về câu chuyện quay về quá khứ của Zenon. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.